for me. Hungry, terrified, clutching your babes to your breast. Emperor Emir has marched his legions into our lands, laid siege to every fortress from here to the Blue Mountains. Rabid and ravenous, he bites and bites away. Men of the North, you stand at the precipice. Your kings have failed you, so now you turn to the gods. And yet you do not plead. You do not kneel to dust your heads with ash. Instead you wail, why have the gods forsaken us? We must look into the trials we failed long ago. In a time past, our world intertwined with another through an upheaval scholars call the conjunction of the spheres. The gods allowed unholy forces to slip into our domain. The offspring of that cataclysm was the nefarious force called magic. Yet we did not banish it, instead studying the vile arcane for our own power and wealth. And the monsters at our door, the unholy relics of this conjunction. The trolls, the corpse eaters, the werewolves. Did we raise our swords against them? Or have we laid this burden on others? On so-called witches. Stray children taught the ways of foul sorcery, their bodies mutated through blasphemous ritual. Sent to fight monsters, though they could not distinguish good from evil. The flicker of humanity, long extinguished within them. Yes, their numbers have dwindled through the years. But a few still roam our lands, offering their bloody work for coin. To this day they Lỏng thật đấy, phải lỏng gì. Lỏng hẻo à. Ok, xin chào tất cả anh em. Mình em quay trở lại với kênh của tôi. Thì hôm nay chúng ta lại đến với số 3 vẫn như mọi ngày thôi. Để chúng ta tiếp tục với các câu chuyện DLC. Nóng thật. Mẹ nóng hẻo. Không hiểu. Chắc ở tuần sau lại áp thấp cho đỡ nóng mãi. Mình như kỳ thì chúng ta chưa nằm như hôm qua chúng ta nằm được đấy. Qua chúng ta làm cái nhiệm vụ mà nói chuyện với thằng gì thằng thương gia đéo gì đấy bí ẩn, nói chuyện thằng thương gia kỳ bí ẩn thì đây được một cái đây. Thì hôm nay chúng ta sẽ đi gặp cái thằng mà giao nhiệm vụ của chúng ta đi đến cái cống để mà tiêu diệt con cóc. Thằng thương gia nó bảo đấy nó lừa mình và nó phong ngân bội nghĩa với thằng thương gia đấy. Cái tên thằng đéo gì quên mẹ tên rồi. Cái gì đây? Tay đéo trơn đấy. Một cua đéo tay trơn vậy đài. Mày. Trên này ra đây thì chuyện còn chó ngựa này. Bố chạy bộ mẹ ra cho chạy gọi nó đi, nó chạy mẹ mình ở trong kia thật.
Đây đây. Tôi thích quả kiếm này nha, một quả kiếm vàng xanh ngọc. Thép là vàng. Kiểu mới là một xanh ngọc chậm thật đấy. Không phải. Ơ cái gì đấy? Cháy mẹ nhà rồi. Well, look who's here. The witcher with a stick up his ass. What's new? Got a growth on your platter there. Có gì mặc ra trên mặt anh kìa. You got some kind of a fairy pox. Could say so. Đúng rồi đấy. Manners burning. You noticed? Đang cháy không để ý à? That? All right. You know how it is. Tông. Feast drags on with plenty of dancing, điên merrymaking, rough play. Dữ dội quá. We got a bit carried away, Rồi truth quả be trốn nước told. mẹ nhà luôn. Plain to see. Where's old Đấy rồi. Gealt? Damn if đâu. I know. Tôi đã biết. Must be somewhere hereabouts. Quanh đây No! quanh đây thôi. Please! I beg you! Shut your trap! Sắp đầu à? Let me go! Leave me be! Shut it. I ate with yous, drank with yous, fought beside yous, and you kill me now? I'm one of yous! Sắp mẹ đầu rồi. But not no more you ate. What's he guilty of? What the Chẳng có tội fuck's gì. it to you? Tội gì Not nên your con giáo đến concern, mày. mate. Đừng có lo chuyện bao đồng. Mình đã cầm phép ấy đâu. Yeah. Mình cầm phép ấy mà. Whoa. Nerves a little raw? Why? You deaf. Get the fuck out of here, freak. All I want is to know what exactly is Cả going ta on muốn biết chuyện gì here. xảy ra Well, you're thôi. not gonna know. Shut off! I'll leave as soon Ta as you sẽ tell đi me. ngay. Rồi Aren't nó you tao a nghe. thorny prick up the arse? Ataman said to kill him. Ta man nó phải giết hắn. Happy? Nhưng Now câu trả lời piss đi off. chưa đi. We've work to do. Chúng ta phải làm. Mẹ em không biết mình chọn cái này nó có dẫn đến cái kết cái gì không nhỉ? Mẹ lẫn năm thật. Chọn nó va vẩn đấy, bốc quyết đây. Thích làm gì làm ta không bận tâm hay là để ta nói chuyện với hắn à? Tôi đang tra xét xem nào, không lại chơi lại cái lắm. Tính tôi hay chọn ngu vậy. Đây. How to. Còn mẹ đã từ đây. Đây. Cảm cứt anh em ạ.
phần DLC này có 2 cái kết. Mẹ tôi chỉ đọc sơ sơ rồi, với cái đau đầu đéo chịu được rồi. Con mẹ nó chứ. Từ này chọn cái lựa chọn này khó khăn vãi đái này. Có quảng cáo để bắt đi được này. Dẫn thật. Mẹ game nó còn đi điên. Ủa, mình phải ra ấy đây. Google cũng search đây. Yêu hiểu. Cay thật. Dịch sang tiếng Việt. Ok. Mẹ luôn ạ. Ôi. Cái đéo ở đây. Đây này. Tôi đọc nó bảo là cái gì đấy? Thử thách kết thúc. Cuộc gì? Đấu ác nhân câu tư đi nhiệm vụ chính. Có hai cái kết. Có hai cái kết anh em ạ. Mình phải tìm hiểu chính sách cách nó vận hành. Chợ. À. Nói chung là mình phải làm cái đéo gì đấy. Đau đầu lắm. Đi. Con mẹ nó chứ. Bây giờ mình có thể một là đánh nhau với thằng thằng này, cái thằng ấy, cái thằng mà nó gây sẹo cho mình ấy. Một là mình đánh nhau với nó, hai là mình giúp nó.
Mình trước mình chọn giúp nó mẹ rồi. Ủa cái đéo gì đây? Bản DC này dành cho bạn một phần bổ sung tuyệt vời của phiêu lưu của Gealt, nhưng một số người chơi mắc sai lầm trong quá trình chơi của họ. Đi, mình tải cái đéo gì? Tôi muốn đập con nút của chả hiểu đéo. Mẹ. Ồ, đéo còn quan tâm. Ngay, tôi muốn đập con nút của chả hiểu đéo. Mẹ. Ồ, đéo còn quan tâm. Ngay như nào đây? Nghe theo tiếng nói của con tim nha. Tiếng nói của con tim mà thầy đã biết. Wait, I know who Gealt wants him dead. Still don't know why, though. Just what the fuck is it to you, anyhow? Nothing really. Just Tò mò curious. thôi. Cocksucker Thằng violated này our nó vi phạm chivalric tất cả tội code. của ta. Just one penalty Một for hình that. phạt tất tội Death. cho cái tội đó tử hình. What is this row? Are you not done with it? My ears wither from the Siêu tử screams. nó à? Nó kêu ta đứt tai lắm rồi. Ah, Geralt, Shit! as you've returned, Trở lại might I đang assume dọn you've cleared cống the ngầm rồi sewers? chứ. Or have you not been there? You killed my father! Chết. Phụ mày rồi. Not I. Không phải ta. You lie! Whoreson! That man killed him, Cái anh ấy Alone. hoàn toàn unbeknownst to me. Out of fury for your father refused us hospitality. Quy tắc ứng xử, For this willful violation of the chivalry khước code, từ lòng hiếu khách của he bọn was ta. summarily executed himself. À, Anything else I might do for you? Take her away. cái bất tử à? Now, where were we? Chúng ta đến đâu rồi nhỉ? Really necessary, that Mà whole show? trình diễn nó Ah. cần thiết không? Show? Come now. A man must display some Một madness người from thỉnh time thoảng to đến time. chết điên rồ, Helps him feel cảm alive. nhận được cuộc đời. Dare say you know what I mean. Tôi cá tôi biết Judging anh by the mark nói on gì your face. dựa vào dấu hiệu trên mặt của anh. You're immortal? Depends on your Còn understanding of cái the cách hiểu như term. thế nào? Indeed, Nhưng I đúng là tôi cannot đã be thể killed. bị giết được.
But it's not at all what Đó folk không phải imagine. giống như người khác, người ta vẫn Not nghĩ tôi để dying chết không nghĩa là does mãi not sống mean được một cuộc eternally đời living trọn vẹn. your life to the full. So it's a curse? A curse? Nguyên à? No, Nguyên wouldn't không, call it that. tôi họ như thế. I'll put it this Anh phải way. luôn thận trọng. Vì You điều ước must của be anh chấp careful thuận. what you wish for, lest your Nó wish be có những hậu granted. quả đi kèm. For there are consequences. Not sure I follow. You know very little can Thì hurt you. anh biết So rằng you mấy take thứ wild nó hại mình risks, càng chase liều. extreme Tại sao quái sensations. cảm tột độ đến khi anh trải qua There hết comes tất a cả. point you've done it all. Đó, thì It all nhạc seemed nhẽo. boring and monotonous. The trick's to plow Bí through quyết that phải moment, vượt qua giai đoạn Go đó là liều further. lĩnh hơn. reach Đạt đến beyond những what's điều không known as tưởng. possible. Know what this is? Anh sẽ là I cái vết cannot này be à? certain, but I've my Tôi có chắc suspicions. rất là đáng ngờ đấy. That's a dangerous man Nó you've là chosen cả to cực deal kỳ nguy with, hiểm Witcher. mà anh giao du đấy Witcher ạ. Yeah. Killed the beast in the Tôi đã vứt con sewers. dược vào cái cống. Congratulations are in order then. Đây tiền công của anh đây. Your reward. Anh có thể lấy bất cứ gì You're trong vị trí của also anh muốn. welcome to take what you wish from the manor house. If anything's left uncharred, that is. Was it a tough Trận fight? đấu I khó khăn sliced không? its gut open Nó and sẽ it khoang turned bụng into a nó nó man. biến thành một người đàn ông. You know that would Anh happen. biết chuyện đó xảy Of ra không? course he did. Tất He'd nhiên là never hắn have biết. dragged you into Hắn this không bao giờ lôi tôi hellfire. vào Gaunt này or đâu. Odim. Odim. Come to cast Đến aspersions. đây. No. I've come để to đòi collect nợ a thôi. debt. You know you first must Grant you 3 ba đứa requests của mày. by proxy. Qua một I present to you my champion, nhà vô địch của ta. Gealt of Rivia. Ồ. Thật không? That true? You know the toad was a cursed prince? He didn't just know. He brought about the curse À, himself. thằng này mang đến lời nguyền Did he đó. à? not mention that Không đề bit? cập gì đến chuyện đó. Well then, Nói nghe một allow câu me chuyện to khá tell hấp it. dẫn đấy. À, đây Quite rồi. the gripping Nghe rồi. story. Olgierd Có once cái loved này a tự nhiên beautiful cô gái xinh đẹp maiden này named Iris. Iris. Nhưng chứ cho thấy Yet, cha mẹ nó đã the hướng parents xả chose to offer a tử hand thằng to hoàng the tử crown kia. prince of Nên thằng này Ophir. căm ghét thằng hoàng tử đấy. Olgierd grew to hate the poor sot. At first, Ban đầu he hắn wished giết to kill him, nó, nhưng về then sau decided this would be quá too đơn simple. giản. So, Hồi đó instead, hắn trừng he phạt nó. condemned the Hoàng prince tử to cách a bắt tay base xuống cuộc life đời ghê in a tởm. toad's bloated Với một corpus. vỏ bọc một chắc khổng Yet lồ. he grew Nó bored chán ngấy of việc watching nó him muốn suffer đầy đoạn and decided to chấm dứt end nó. it. Cách By thuê your mình. hand. Remind me, Odim. Nhắc tôi nhớ. Ai là Who người was to thực hiện ba fulfill điều ước my cuối last cùng 3 cuối cùng requests? của tôi? My assistant. Phụ tá của ta. Then be Ôi gone. kìa. I don't wish to look at your face any longer than I must. Ủa cái gì đó đấy? Come, Where to? the Đi đâu? stables. Tới chuồng ngựa. My men are preparing to Tôi depart. khởi hành. Mẹ sao mới đi thằng này? Ô. This thing between you and Master Mirror, your quarrel. Really rather not get involved. Dính vào chuyện You của mày đâu. already are, I fear. À, anh tính mà quá sâu rồi. He Hắn did đã làm something gì đó for cho you. anh. Now you've a Anh debt có to nợ phải repay. trả. Am I right? Đúng chứ. Yes. Đúng. Well, then Giờ you'll tôi not thoát được free khỏi yourself hắn, of anh him trả hết until nợ you've đâu. paid it Đừng có back. lo, tôi giao cho anh. But never Tất worry. cả tiền. I Cháu shall sẽ hoàn thành devise được. tasks so impossible you will Thành never phố làm chúng complete sắp them. điên. Ơ đi con mẹ. Not if you go mad trying. But try your best, Cố gắng hết and your sức debt của shall anh be đừng absolved, nợ. while I shall live Trong in đó tôi peace phải until đến Master phần Mirror kia finds thì another được aide tá de khác. camp. Ủa đi con mẹ. Đau đầu thế. Nó vãi hò. Mình nợ thằng kia, thằng phụ tá kia. Đấy. À mình nợ thằng thần gương kia, thằng súc vật kia. Xong rồi mình thằng phụ tá thì nó thì đéo hả? Cứ nói hết đi. Could have told me the truth about the toad, having a bit of fun at my expense. I simply wanted the beast Đơn dead. giản là tôi muốn con I quái could cái not chết know thôi. you would respond to Không the thể biết là ai là notice. người nhận cáo thị. Pure hoàn toàn coincidence. trùng hợp. Yeah, I must admit, Tôi thừa when nhận. you, a Anh witcher, một answered the officer call, hợp đồng. I thought it right. Đó, công việc anh được It's đào what tạo you lot are mà. trained to do. Might have been able to lift the curse. Đáng ra tao có thể giải Perhaps. quyết việc đó. Perhaps not. Không, Then again, why bother? quan tâm đến đéo gì. He was a human being. Đó là That một mạng bloody người này. Ethereal mutt was no human. Khốn đấy, His một mạng kind does not người. deserve to live. Nó không đáng để sống. Ôi đi con mẹ.
Guess I gotta pop the question directly. What do I need to do for you? Cho anh đây. Let me think. We're currently without a roof Tôi over có our vấn đề chú heads. thân. Ta bắt Perhaps đầu we từ should việc start đó. with that. Mang tới một căn nhà. Bring me the Mang house cho of tôi tới căn nhà của Massey Marty and Basoli này cái gì? His house? So surprised. But why? I must live somewhere, mustn't I? What's the meaning of this? Second leave of your senses? You mean to mount a filthy horse? Out of my sight, wretch! Know what Vladimir would do to you if he saw? Aye. Vladimir. Vladimir là ai? My brother. Em trai tao. There were times he himself Nhiều stank là like hơi- foot wrappings 3 days old. But his mount always looked fit for a Những người parade. luôn tiêu tất. Oh, none rival Vladimir at feasting, carousing. Nhậu Sadly, nhẹt, he's ngủ been bú. celebrating less Ai of late. có được cái thằng đấy. Một thời You gian nó must không find phè me. phỡ được nhiều. And show him the time of his Nó cho biết- life. My nó cho second biết là request. Fine, seems của easy tao. enough. And the Ba. third? Complete those two. Cứ làm xong hai Then đầu trên đi. we shall speak of the Rồi third. chúng ta hãy nói điều thứ ba. Nghĩ nào không? Any hints? Where I should go, how I might start? You must be mad. I've no intention to make things easier for you. Ồ, Once I'm done vì with tôi those thành two, công hai where cuộc will they chơi find của anh ở you? đâu? I cannot know, as my band has planned some diversions. Kế hoạch thác But loạn. let us say at the Chúng Alchemy ta Inn có hẹn nhau trong in quán Oxenfurt. trọ đi. Fine. See you there. Quách cả cứt kế hoạch thác loạn ạ. The brother shouldn't be too hard. But the house? How am I supposed to bring him a house? Actually, the opposite. I wouldn't worry Nói about the không lo house. chuyện ngôi nhà The đâu. brother will be the Em, tough em bit. trai mới thực sự là khó khăn đấy. Cả em trai ở đâu? Olgierd's brother. Why do you think he'll be tough? I'm afraid he's dead. Nó đã chết rồi. Has been for years. Chết rất nhiều năm rồi. Never agreed to necromancy. Necromancy is hardly your only Để option gọi for một cái hồn reviving a thuật chưa soul. là cách duy nhất. An Những old-fashioned hồi xưa nữa ritual là of một blood triệu hồi huyết thống. summoning. That's what you need. That's like choosing between pestilence and the plague. Besides, I'd need the blood of the summoned. Blood Tôi phải có máu của người triệu hồi. of the summoned? Not necessarily. Here. Where'd you get this? Geralt, aren't you the curious one? Assume it to be von Everett blood and get on with it. Where'll I find this Ở Vladimir? đâu đây? Geralt, I cannot do everything Làm một thứ cho for anh you. được. Cái đầu của mình. Use your head. The von Evericks are well known in these parts. You must have met someone who's heard of the family. The charming redhead, for instance. The medic. You know the one. Borsodi's house. Nhà. No idea how I'm supposed to bring him that. Ý tưởng nào mà nó về cả. The only Borsodi I know of around here runs an auction house in Oxenfurt. Heard of it. My swords almost got auctioned off there once. Auction was held in Novigrad, though it was a while past. They must have relocated. You just might get an opportunity to ask them why. Có cơ hội hỏi Fine, tại I'll sao. go there. Then what? How should I know? Sao? Tôi đã biết. Perhaps you'll get inspired once you're Nó there. cảm hứng khi đến đấy. Oh, and take Mang plenty nhiều of tiền corn. vào. Have a feeling it could come in handy. Mẹ, khó hiểu vãi đái. Guess it's high time I got to work. A bit more enthusiasm, Witcher. You know, you just might enjoy yourself. Yay, can't wait. Say I need help. Where'll I find you? I shall Tìm anh find ở đâu? you. À, tôi sẽ tự đi tìm anh. Good luck, Geralt. May mắn. Năm. Từ cái nhiệm vụ kia bắt đầu lại long quăng hay có những biện pháp rồi. Khó hiểu thật đấy. Nói chuyện với Shani về mộ của gia đình Von Everett à?
Just you wait. I'll be late. Shark continue long. Shark continue long. I've tested the slime samples. I believe I'll be able to brew an antidote. Tôi tin rằng có thể chế thuốc giải độc. A box and an army can prove more ravaging than even their fiercest foe. Kẻ tù hung Your tợn nhất. service will be Đóng recognized. góp của cô được ghi nhận. How? Như Will thế I get a nào? Tôi dùng cái huy toad-shaped chương medal? con cóc à? The army's don't got any medal like Có that. thể đâu huy chương hình như thế. Gealt? Are you alright? Khỏe What's chứ that on mà your anh sao face? thế? Long story. We're conducting important business. Nó là quan trọng. Yous can catch up Nó có later. thể nói chuyện sau. Yes. Right. I'll get to work on the antidote. Shouldn't take long. Chế thuốc giải độc ngay đây. Tasty number that, medic. Ồ, Not like a ngon scholar đấy. at all. Giống học giả chút nào. Thế học giả trông như nào? Interesting. Curious to know, what do scholars look like to your mind? Well, all that reading's hard on the eyes, right? So they wear spectacles. Oh, aye. Thick ones, propped on wrinkled noses, and their clothing frumpy at best. What have they got to dress up for? The books? Fascinating, really. But if I were you, I'd make sure no medic ever overhears you. Cái gì? Huh? Không Why để is bất that? cứ y của y sĩ nào nghe thấy đâu. Because when you get caught in a battle, she might just refuse to stitch you back up. Cho các anh đấy. You're a lucky bastard, would you? We've seen them making eyes at you. Bọn tôi cách của anh nhìn Not anh like she rồi. looks at us. Không Isn't hề that right? giống lúc nhìn chúng tôi. Admit it. You Thú fancy nhận it đi, too, anh eh? thích cô ấy chứ. Mẹ. Phải cả kết vẫn lại chọn à? Vẫn là chọn anh em ạ. Còn mình có Yến rồi mà. Mẹ, có Yến rồi. Cái này mình phải nghiêm túc anh em, không cợt cợt nhả được. Không phải của anh. Sorry, none of your business. Come on. There's some kind of secret. You embarrassed? She's quite fetching, and you're, well, Anh của ấy thì khá none xinh too vậy. handsome, Của anh but thì a khá đẹp witcher. trai. Lasses Của anh là like thích your chơi type. thôi. Come Con now. gái lại thích như thế. Fess up, you Đi fancy anh her thích or cô ấy not? không? Ô. Không. There's no denying her beauty, but she's not my type. Talking out your ass, mate. Chém gió vừa thôi. Passing on quite the Là catch. tao tôi She looked at me like she does you. I'd not Tôi dally không long phải nghĩ lâu thinking. nữa đâu. Here's the medicine. Thuốc It's a đây. strong solution, so Rất là mạnh careful with đấy. the dosage. Each patient gets exactly 2 drops after meals, 3 times a day. 3 lần một At the ngày. most, in 3-4 days, the infection should Trong từ recede. 3-4 ngày bệnh nó sẽ giảm. I thank you. In Redania's glorious name. Serving the Redanian cause now? Sẽ phục vụ với cả Redania à? I serve Các individuals. cá nhân chữa I bệnh cho treat họ. them. That they're Redanians is Trùng coincidental. hợp thôi. I'd help Nilfgaardians as well were I in a position Ở to. tình thế tương tự Kedwenis, Edirnian, elves, dwarves, Ác người luôn. halflings, the same. đều như nhau. Come on, Geralt. You know me. Hỏi. Em ở đâu bao nhiêu năm Aside qua from the vậy? incident in the sewers, we last saw each other. Must have been in Vizima. Yes. Yes. Nhớ đại dịch Ca. When it was ravaged by the Catriona. Feels like a century ago. Where have you been? What have you been doing since? Well, I left Vizima and returned to Oxenfurt, proceeded to finish my doctorate, and then opened a practice. Khám à? Shortly thereafter, Lâu chiến tranh nổ ra. war phải broke đẩy out, vào đợt and I tế. was press ganged into the Redanian Medical Redania. Corps. So what now? Bây giờ thì sao? Radovic's Nó dead. đã chết mẹ rồi. But the war's not over Chưa yet. kết thúc. The chaos Vẫn còn tiếp continues. diễn. I'm Rất still nhiều very người much cần đến needed. em. Though I can't Thứ complain. nhất, At least I live at home now, and I treat the ill, sống ở nhà, as is my calling. chữa bệnh cho người ốm. Though I must always be ready, for at any time the Redanians might knock with some painfully urgent assignment. Luôn sẵn sàng mà khi có thằng nào
sẵn sàng có những nhiệm vụ khẩn cấp, sẵn sàng chiến đấu à? Shani, I need your help this time. I'd guess this wasn't a social call. Chúng thằng xã giao. All right. Tell me what you need. Is it at all related to that mark on your face? Ah, and you must tell me what happened in the sewers. Em nghe chuyện ở cống ngầm nữa. Gì đấy? Không cần đọc á? Bịp thật. Đọc cho nó, đọc cho tôi cũng hiểu mà. Where do I start? Ngờ đó là hoàng tử. All right. Monster in the sewers turned out to be a giant toad, and this toad was actually a prince, and Ophiri wanted that. And I'm a Kaviri duchess. It's the truth, uncolored, I swear. When I killed the toad, some Ophiri soldiers led by a mage showed up, captured me. A man named Gunter O'Dim freed me. Who's this? Đó là ai? Hai thằng nào? Một thương gia buôn hương. Vớ vẩn. Một kẻ rất là mạnh. Could be a mage, a demon, or a djinn. You don't know? Không biết à? He's very powerful. That's all I need to know. Mạnh. Tôi có thế thôi. He helped me out of a bind. Now he expects me to fulfill some nobleman's wishes in return. First one's to summon the ghost of his brother and show him the time of his life. Amuse a ghost? How do you intend to do that? Not my chief concern at the moment. Gotta find his grave and summon him first, then we'll see. But that's necromancy. It's extraordinarily risky and involves higher magic. O'Dim told me how to do it. No sorcerers or necromancy involved. Gave me this concoction that summons ghosts. I'll need a censer too. Well, that can be arranged. They keep one in a storehouse at the academy. I can fetch it for you. Thanks. Don't mention it. But I still don't like this. Oh. Đừng than vãn. Phải cả đừng than vãn. Anh cũng vậy. Neither do I, but I don't really have any options. Gotta summon that ghost. I understand. Whose ghost is it? Olgierd von Everek's brother. Von Everek? In my third year at Oxenfoot, we had to choose an elective. My options were Pearls of Wisdom from the Hierarchs, or famous Redanian dynasties. I chose the latter. Here it is. Von Igrid. Đây, câu thần chú đây. Von Everek. Von Everek. It says Olgierd had a brother named Vladimir. He lies in the family crypt near their manor. Thanks. Knew I could count on you. I'm off. The crypt's described as quite a work of art. I'd love to see it. Why don't I bring the censer? We can meet at the entrance. Ngôi mộ trang trí rất là đẹp. Cái kéo ở đây. Kiếm một giữa giới này. Ngài đang học ấy à? Ngài đang học chiêu gì nhỉ? Chiêu gì mà kiếm bay tung rời lên nhỉ? Cứ mẹ rồi. Quên mẹ rồi. Giờ thì cho ngồi được 2 cái kiếm thôi, về sau sẽ ngồi được mẹ nhiều kiếm hơn đấy. Đây à, thích trên này à? That's it, Roach.
Faster. Đây, em lấy đây. Never seen this side of Chưa you. bao giờ thấy vẻ thấy con What mặt này side phải is that? mặt How nào do I vậy? put this? Kiểu con Your mặt lãng mạn romantic của side. em. Used to seeing you surrounded by bandages and Nào, thấy medicine mấy đôi vials, xúc đỏ xung often quanh, covered người in thì blood. bê bết máu. That's because you usually come round while I'm at Ở work. lúc làm việc. Off Bây giờ duty tôi now. nghỉ. Waiting for Đang you, có weaving một a hoa lễ garland for cưới, the đang wedding. đợi anh đây. Ô, em đang đan một vòng hoa lễ cưới trong lúc đợi anh đây. Trông đẹp đấy. Nimble hands you got there. I should hope so. I'm a Rồi surgeon. em là bác sĩ phẫu thuật Think I mà. prefer you using them this way. Less blood? Anh thích em More dùng cái này beauty. hơn. Nó đẹp hơn. There's a beauty to surgery, I assure you. I know. Cái đẹp của xương Just nó. out here in this landscape, Ở đây là khung cảnh it does more for me than in an operating của anh nó đẹp room. hơn là trong phòng giải phẫu đấy. Remember to bring the sensor? Em mang Of theo course. lương không? Some soldiers nearly caught me Có. slipping it into my satchel. Wasn't sure what you needed it for. So I also Em took a mang mix theo of hỗn amber, hợp bổ. aniseed, and juniper. Mấy cái hỗn hợp All khác. rather smoky Đốt when lên lit. rất là nhiều khói đấy. Thanks. Might come in handy. Shall we? Đi thôi. Let's go. Đây. The tome was spot on. This is impressive. Yeah. Too bad it's falling apart. Đúng vào đây một lần. The family hit on hard times. No coin to splurge on such luxuries. This is no crypt. It's a full-blown mausoleum. Cái năng mộ mẹ luôn. Ồ, mẹ đéo lúc xác được cái kiếm này. Tiền này. Trộm mộ mẹ rồi. Nó vào được. Cần chìa khóa. Đèn cho sáng à. Tối quá. Ồ. Để tối tăm mùi đau đầu lắm. Rồi. Đó, nó sáng được nhỉ. Mẹ cao quá, mẹ chắc đâu đến ạ. Wraiths. Knew this wouldn't be easy. Đi. Thiếu gì đây? À, ồ, 100% phá giáp, 10 cỡ đòn chí bạc mạng, 10 gây bỏng. Kinh rất nhiều. Ai à? Ủa? Mẹ nó ma quá đấy. Ai à? Ôi ôi. Đông thật. Last of the surprises? Sure hope so. Should look around. Ta nên tìm xung quanh đây. Cái gì đấy? Come on. Đây rồi. Cần nối gì đấy trong này. Cái gì đây? À, rêu máu. Cái gì đây? Cái gì đây? Kestatis? Not Kestatis. who I'm looking for. Có tiền đấy. Rút
nhiều tiền lắm. Old tombstone. Inscription's almost worn off completely. Chắc ở trong này rồi. Đây là trong này rồi. Thằng nào đây? Chìa khóa. À, chìa khóa để mở, chắc mở cái cửa ở kia đấy. Ai mình không mở được đấy. Chắc là thế. Tiền. Ôi, con mẹ. Lại nhện à? Mẹ như tổ nhện ấy. Động bàn tơ mẹ rồi. Úi rồi ôi. Đây rồi. Con chó nhện. Ít. Ôi rồi. Ít. Mày thuộc địa. Ai của tao. Ai à. Ủa. Ít. Cái gì? Ok. Đây, tôi ra tôi theo dõi ông. Tôi theo dõi ông rồi sao mà? À chưa. Ông nhiều lượt theo dõi thế. K4 cả. Kinh đấy. Vậy anh em này mỗi đời đấy. Kinh khủng. Đó rồi, thế à? Còn gì nữa không? Cái gì đấy, cái gì treo trên trời đấy? Kim cương à? Đấy được không? Đây, chắc là lên đây. À, lại một cái hang khác. Sao hầm mộ của bọn này lại toàn ấy nhỉ? Ngọc lục bảo kìa. Nhẫn vàng. Ở đây toàn đi nút xác rồi. Tiền lắm. Đấy, anh vào sắp đến các anh rồi nhá. Phải nhặt hết nấm đi sao ấy, nó hiện ra sao ấy. Không hiện ra đâu. Nhẫn lục bảo. Đây. Đấy, cái cửa này không mở được đây. Mở rồi. Ở trong này. Votive fire. Ngọn lửa Tạ tạ ơn. Old custom. Lời người đã khuất. Eulalia von Everett. Đấy, mất năm 1250. Đây em trai thằng kia đây. Eulalia von Everett died in 1250. Thằng kia tên là thằng cái gì Vladimir cái gì cơ? Kestitis? Not who I'm looking for. Không phải chỗ này rồi, chỗ nào đấy rồi. Probably shouldn't touch that. Động cái kiếm này. Vladimir đây rồi, von Vladimir đây rồi. Bohumil and Christina. There you are. Now for the ritual. Gotta spread the incense throughout the crypt, every room. Bạn có vật phẩm nhiệm vụ mới, chuẩn bị nó một cách đặt vào ô à? Ok. Đây à? Ken xe đây à? Đây nó đây. Thắp hương này em.
thương muỗi. Vui như nào? Đây, đây thắp hương đây. Life and death, fire and blood. Arise from the dust, ye whose blood I have brought. Arise as a friend, for I am no foe. Ta còn là kẻ thù. Return and walk midst the living, ye who hath departed. Arise from the dust, ye whose blood I have brought. Life and death, fire and blood. Time to light the votive fire. Đốt ngọn lửa tạ ơn. Fire and blood, life and death. I summon ye, whose blood I have brought. Kẻ ta mang máu đến. Fire and blood, life and death. You have summoned me, stranger. Why? Triệu hồn ta, lý do. Name's Gealt. Came to wake the ghost of Vladimir von Everett. Who you are, Mày là ai? doesn't Đây matter quan trọng. little, for you'll not leave this place alive. Are you Vlad's ghost? Who asks after my grandson? Trai tao đấy. It matters not, Honoratina. What I wonder is how this mortal obtained the family's blood. For von Everett's rise only for von Everett blood. True. Yet to my knowledge, only one of our line yet lives. Gealt. Then we converse with the man who spilled the blood of your grandson, Castitus. Mean none of you are Vladimir? It's Gealt, his brother, who sent me. You will meet Vlad soon enough. Yet Gealt, you will never see again. Đâu? À. Ái chà. Show me what you got. For Gealt's blood. Nhờn. Ô, mày Garen à? Ái chà. Ái chà. Hai chém rồi con ạ. My. Ornery whore sons those von Evericks, eh? Who are you? Anh là ai? The rogue you seek. Anh đang tìm đấy. Vladimir von Everett, brother to Gealt. Forgot I cannot even scratch my stones. Though in point of fact, they not aged much since I died. Didn't want to fight your family. They Tấn started. công trước của tôi. I'm dead, not Chết blind. thì đâu có mù. I preferred to see how you'd handle those snobby Thế pricks. nào mà Grandmum too. cả Besides, what harm could you do them? They're dead as it is. Chết rồi mà. Now tell me how you came Tôi into biết là sao anh có Gealt's máu blood. của thằng If con you gheo. hurt him, Đấy như là I phải fear I thấy. shall have to Em kill phải you. giết anh ở đây mất. Got it from a mutual acquaintance of mine and Gealt's. Thằng con gheo đến đây I'm mới here quan trọng. on business. I'm a swiving corpse Chào. with no interest in Quan tâm đến chuyện quan important trọng matters, cả. yours or any other buggers. The sole thing I Nhất miss tôi is thèm khát là các bữa tiệc. corporal diversion, so to speak. Phải hơn là But vui chơi alas, giải trí. Tôi chết mẹ rồi. Người ta có hay tới đây không? Get a lot of visitors. at Thỉnh times, thoảng, not không often. thường xuyên. For when someone does drop Khi by, kẻ ghé the qua, whole cả band ban comes nhạc out to ra để play. trình diễn. Fun-loving family. True. We're famed for our love of revelry and Vui chơi rumpus. và náo nhiệt. We von Evericks have brawled and raided Everett for đến rồi. generations. Tập kích qua nhiều It's thế hệ đã truyền thống của gia tradition. đình. Naturally, with raids comes loot.
so we always had the means to celebrate Như tập right là của lavishly. cái tôi tới đấy. Ngày Towards the ăn end tươi of my rốt life đẹp. was when things went sour. Đến cuối đời này mà rất But đẹp. no point poking at old wounds. Nói đến quá Just khứ, days cả đến before I died, my Mà khi brother tôi chết, anh claimed trai he'd tôi bảo found a tìm way được cách to thoát khỏi dig tình us trạng đó, out, khổ lại gia đình. restore our state. Anh trai của mày tới Your tới brother đấy. sent me. How is the old Thấy không, anh thấy rogue? nó như thế nào rồi? What I wouldn't give to ride by his side again. Được sắt cánh của No anh chance ấy. of that happening. Không thể Could đâu. experience something else Trải nghiệm though. được. Something Thứ a khác. corpse should find Thứ interesting. một hồn ma có thấy thú vị. Interesting. Nói Out đi. with it. Anh có What do ý you gì? have in mind? Thôi mình sao lại chết? Don't mean to pry, but just a little curious how you died. Bah! No need to be shy. Folk love such stories. I'd love this one too, but not to end with my death. Cả tôi thích câu chuyện. So how did it Cách happen? chết của tôi. On raids, it was our custom to storm the alderman's Tôi tấn hut công nhà trưởng and là order the local clubs to bring us kegs of dân làng spirit mang cùng rượu mạnh tới. and provide Đưa willing phụ nữ wenches tự to nguyện tới mua vui khuấy động. squeeze and churn about. Then, sadly, an ambush. Tôi bị phục kích. Outmanned 5 to 1. Đánh We were overwhelmed. một trọi năm They đấy gì? killed me, crushed my Giáp skull đảo. like an eggshell between an upturned oak table Tôi and the tiền bỏ stone trứng trên mặt floor. bàn. Hơ. Thằng này đến uống rượu rồi tập kích ạ. Bỏng luôn. Listen, feels like I should know old Gealt better. Tell me something about it. Hãy đánh ta đi. Oh, fantastic chap. A true cavalier. You won't find another like him in all Redania. The best there is for a drink or a brawl. We were pups when we started riding out on raids, wet behind the Giải ears. châu chính hiệu. Borderland villagers shat their trousers at the very sound of the word Olgierd. I was his second in command, leading a band of rogues who'd ride through fire for us. Sound like common bandits. Any Cướp. difference? Us? Bandits? Watch your words. Cẩn thận vào. True, some of our swordsmen were mindless brawlers, but not Olgierd. Always curious, took an interest in all things. He devoured books, adored paintings, and loved the most beautiful maid in the world. Listen, old Gealt gave me a job. Odd as it may sound, I need to show you the time of your life. Is that so? Now that, sir, is a brother. I've been dead for years, yet he still looks after me, after my spirits. How much time do we have? Think one night should do the trick. Splendid. Wait just a moment while I hoist my saber and... What the blistering devils? You're a ghost. Can't grab Anh chỉ things. là hồn ma, anh giáo cầm tù đâu. I keep forgetting. But how am I to revel and rock and fuck? Can't lift a tank into my lips. Can't wield a saber. Can't squeeze a wench as we dance a jig. Guess you'll have to do without. Let's go. Để một chấp nhận thôi đi thôi. Mẹ. Go nowhere. Ta cháu đi đâu cả. You're to see I enjoy myself, correct? Well, then think of a way to make it possible. How? Hồi sinh cơ thể. No can do. Đéo biết. Besides, body's probably Thân xác decomposed. phân hủy nó đéo hồi sinh ở đâu. Then bloody come up with another way. Cách đi. I'll not go anywhere in this Đi state. đâu hết trong tình trạng này. Ồ. Đừng có phàn nàn nữa Come đi on, thôi. we're wasting time. I'm not to waste time. À, Sir, time tương is all lai I've thời left. gian là tất cả thì tôi You this có đấy. big a pain in the ass when you were alive too? Do not anger me, boy. If I've but one night, I want to revel properly, not watch others enjoy themselves. So what do you propose? Có đề xuất gì không? I've an idea. Oh no, not gonna happen. Oh, yes. Yes, it is. Ôi đi. Thầy đéo hút chơi bị nhập mẹ rồi.
Gealt, wake up. Open your eyes. Where are the smelling salts? Death was a small price to pay to lie on a lap so lovely. And so near the wonders concealed a bit higher. Have you gone mad? Anh điên rồi à? Yes, as soon as I laid eyes on you, promised to stay and stroke my chin, and I shall spend the rest of eternity in a hound's body, trotting along by your well-turned calves. Geralt, what's happened to you? Geralt, I'm Vladimir. What? Cái gì? Blast. Fine, give me a moment. Yeah, definitely don't like being possessed. You'd not have fainted had you not resisted so fiercely. Geralt, care to explain what's going on here? Giải thích không? Cái gì đây? Sorry about that, Shani. That wasn't me. So who was it? Ai? Me. Shut up. I didn't say anything. Sorry, wasn't talking to you. Không bảo em đâu. Who to then? Anh bảo ai? Well, to him, to Vladimir. Thằng đứng cách anh như này. Geralt, there's no one else Không here. nào khác ngoài ở ngoài anh ở Seems đây. your lovely maiden friend can neither see Cô này nor không hear nghe me. nhìn nghe thấy tôi. There's potential in that. Có phải hay đấy. Đưa ra vài quy tắc. Need to set a few ground rules. And I needn't do a thing save have the time of my life, which is exactly what I aim to do. You're testing my patience. As you are mine. Can you please explain what's going on here? Giải thích đi. Oh, fiery. Temperament matches the drapes. Listen, I'm supposed to show Vladimir von Everec the time of his life. Turned out, he's a ghost. So, willing or not, I gotta lend him my body. Wait a minute. Are you saying you're possessed? Not at the moment. Just now he's standing next to me, coyly grinning at you. But off and on, he'll enter my body. So anything I say or do will actually be him, his mind, his intent. What if I want to talk to you, not him? Well, she should approach me and ask me to jump out for a bit. Just come up and ask him to leave for a while. I see. Splendid. Right then, sugar plum. What say you we leave this dank crypt? There's a charming grove nearby where kisses taste sweeter than anywhere else in the world. I take it you're Vladimir now. Doesn't seem like I'll have trouble telling you apart from Gealt. Ồ, đích quyết vậy sao mình lại phải chọn? Ủa sao mình phải chọn vậy? Ảo thật, mẹ. Tôi cho rằng giữa anh là Vladimir rồi, có phải không khó. Nhận ra đâu là anh, đâu là Gealt đâu. My sentiments exactly. Between you and me, this Witcher fellow is an awful bore. Only sometimes. Ha! Seems we're kindred spirits. So, off to the nearest hedgerow. Nó mẹ. I'm afraid I have to turn you down, dear ghost. A shame. In that case, point me to the nearest brothel. I've got a better idea. You see, I've a friend who's getting married. She invited me to the wedding, but I need an escort. I had hoped that when Gealt saw me weaving the garland for the wedding, he'd invite me, but well, I hoped wrong. All is not lost, Pudding. I shall escort you. No better dancer in all Redania than Vladimir von Everec. Wonderful. I must stop by my home first and change. So, we'll meet at the temple. I don't like the sound of that. Why not? I'm not fond of temples, see? When alive, I'd only set foot in one to loot it. And in death, I find I despise them all the more. Could we not meet after the ceremony, go straight to the feast? All right. Seems we've no other option. Splendid. Then I shall see you at the wedding manor.
must say, Witcher, a man could lose his head for a lass bắt like đầu cô that. gái như thế đấy. And that comes from none other than Vladimir von Không Everett, anh khác ngoài famed for Vladimir his này, taste in women. người nổi tiếng xanh So tell gái. me, honestly, man to ghost, are you her paramour? Người và ma với nhau. For if so, you have my word, I cách shall nếu keep không my thì distance. tôi sẽ cùng nhau But tàn vào cái if vữa not, khô. then the Cái vữa khô haylofts we đấy. shall devastate together. Ồ, cái này là cái đéo gì? Mẹ, cái này là ở phần 1 đến phần 2 rồi. Cái trên phần 1 phần 2 đéo đâu. Bạn. We're just friends, always have been. Never professed your tình yêu love. à? No heartfelt admissions, Lời thành với nhau confessions. à? Never anything between us. You mean to say you never gripped those gorgeous... Never cherished those beautiful, nay, stunning... So, soft in the head or the loins? Áo mẹ rồi. Excuse me. Cái gì? Ah, a pederast. Thằng BD. Fine, if it's not your flavor, you needn't taste. của anh. All the better for me. I'll see she's properly satisfied. Oh. So, Witcher, time for the wedding? Chơi đám cưới Let's chưa? go. Đi thôi. Onward. I'll be right behind you. Mẹ đi dự đám cưới cùng mẹ em ấy à, em này à? Ảo thật. Shani anh em ạ. Này có tên là Shani. This whole witch's life. Those signs, I'd like to try one. What signs? Your witcher signs. Never done it. Could be interesting. Rather not wasting time. Till the stroke of midnight, what I would rather is what matters. Kia nó bảo là từ giờ đến hết đêm nó nằm. Bloody fine mount. Good stance. Ngon vãi. Powerful rump. Stable withers. Well, well. See you know your horses. I should say so. Hai đam mê My lớn two trong đời là greatest ngựa và passions gái. in life. He. Spooking my horse. Roach doesn't like ghosts. Thích ma quỷ. I remember that mill. Whenever old Gealt and I got to mischief, we'd hide out in there. Once, we snuck off with some moonshine. Old cocksucker Yaramir caught us. Those were the days. Slow now. No sign of her yet. We need to wait. Không bóng dáng có ở đâu cả. Phải đợi thôi. Chắc trang điểm lâu ấy. Mẹ. This is very romantic. Này thật là lãng mạn. Fuck off. Biến mẹ đi. Ui đi. Fuck off anh em ạ. Sao đến tháng mẹ rồi. Đấy, anh em thấy chưa? Wars have started over uglier wenches. Nhiều cuộc chiến nổ ra. Raids have been undertaken at least. True, she looks lovely. Đúng Let's go. đẹp đi nào. Whoa, hold. Từ từ đã. Anh định vào ăn mặc như thế này à? What else? Chứ sao? Have you seen tôi ăn mặc how rất là she's đẹp à? dressed? I'll not parade at that jewel side in a rank này tunic. đâu. You need a robe. Choàng. One daren't attend a wedding in anything thế này less. cả. Don't happen to have a robe handy. Ta đâu có áo. What do you mean? What about that? Đằng kia thì sao? Địt. Địt! Có cái đéo rồi. Tao đang ăn trộm đâu. Oh no, we're not gonna steal. Come now, we're merely borrowing. Cái đéo quần có cái đéo ở vẹn kìa. Độ to thế. Ồ. Ôi thằng này nhập mẹ mình rồi. This'll do wonderfully. Địt. Thôi kìa. Perfect fit. It feels tailor-made. Ô nhìn cũng được phết anh em ạ. Now for shoes.
One must wear shoes to a wedding. Cái gì đây? Ồ, And we must be neat. nó tự cắt tóc, tự cạo râu rồi. Đâu xem cách có tóc nào nhìn có phải đẹp không nào? Đâu? Mẹ. À không, cũng vẫn thế mà, chỉ cạo râu thôi. Cười, đi. May they draw and quarter me if I've ever seen a lovelier lass. Nothing left of you to draw and quarter, alas. Doe eyes, a swan's soft supple neck, and a waist so slim you could grip it one-handed. You're actually quite amusing this way. Ít. Chào bạn nhá. Mẹ, trông mặt thằng này từ đầu game giờ nó có cười làm gì nó cười những bừng tưởi cái đái à. Thế nhòng quả cũng cười trông ảo lắm. Ở đi. Em thấy không, thằng Gealt tuổi gì sao được với tôi? Chọn luôn. You see, Geralt's been a pill, a nag. That all changes today. Dramatically, I'd say. He's never been very talkative to start with. He's been a fool, but I shall make up for that now. Will you marry me? Lấy tôi chứ. A big step, but I will think about it. For now, we should simply enjoy my friend's wedding. May I please speak to Gealt for a moment? Whatever for. This evening is about my pleasure, not his. Just for a moment, then you can jump right back in. Be quick. I'll not stand here doing naught. I'm to enjoy myself. Gealt, I'm about to introduce you to the newlyweds. Please make sure your friend doesn't embarrass me. I can't make him do anything. All that nonsense is his. I feel like an ass saying it. I like some of that nonsense. Em thích vài trò lố của anh ta đấy. Đít. Ví dụ. What, for example? It would do you good to be more relaxed sometimes. Relaxed? So you think I'm uptight? What I mean is, it would be nice from time to time if you could sit back and enjoy life, instead of going around solving everyone's problems. But what does... I don't understand. Of course you don't. You're as dense as year-old hardtack. Luckily, you've got me. We'll talk later. Let's go to this wedding. The sooner the ghost has his fun, the sooner this will be over. Finally, something that's not utter tripe. We shall dance till the break of dawn. You get till midnight and not a second longer. That's not enough. I shan't even get properly soused by midnight, let alone... Make an effort. I'm sure you'll manage. You get to frolic and carouse till midnight, that's our deal. Then there's the capping, then you go back where you came from. So be it. This way, my strawberry. Hello world, I'm back. I'll be damned. A proper wedding. Overladen tables, plenty of worthy drinking companions, and a swarm of fair maids. Úi dồi ôi. But none compared to you, my dear rhubarb. Cây đại hoàng yêu quý. Beware of the dog, Shani. Judging by the size of its house, the mutt must be big as a horse. Thanks for your concern, but the doghouse is empty. They let a man-eater like that run free? Have the wedding guests been warned? Seems we are indeed in for a cracking good time. Trông có mặt diễn biểu cảm vãi đái hả ấy? Mặt thì tóc chó vãi đái này. What a lovely rowan. I remember making necklaces of the fruit when I was a child. Ah, the berries make for splendid hooch. Well, Gealt and I brewed in our teething years. I shall introduce you to the newlyweds now. Try to behave. For you, my rowan petal, I'd do anything. Come,
Time to meet and be greeted. I shan't stray a step from your side. Gì em này xinh mà em. Này xinh vậy đấy. Ô, đây em này cơ mà. Nói đi. Yes. Đây à? Đôi vợ chồng mới cưới đéo mà đâm một chút hết rồi. Đây đây nói. Đây. Once more, all the best in your new life. Điều tốt đẹp nhất trong cuộc sống. Thank you. It's us now. Dearies, blessings rain down upon you. May you live in health and happiness. Harmony and love forever last betwixt you. Thank you from the bottom of our hearts. Now go. Enjoy the feast. Our turn. Rồi. My dear friend Aldona and her chosen one, Jonas. It's an honor. The sun shine brightly on this new path in your lives. I am This is my friend of yesteryear, Gealt of Rivia. Yes, 'tis I, Gealt, a witcher. Heartfelt thanks for your hospitality. I adore weddings. The brides especially, so fragrant, so tasty, I could... Righto. I'm sure we'll all have a splendid time. Ngáo thật. Họ rất là thơm. Thơm. Vãi cả sao cô chọn tay này. Mẹ. Ngáo mẹ rồi. Mình nói mấy câu xúc vật được không nhỉ? Thôi mình không nên nói anh em ạ. Mình cứ nói đi. Thì phải đéo xếp được. Đéo xếp được. Mẹ. Một thời gian lắm. Rồi chọn một cái thôi. Sao cô lại quen Shani? Tell me, Aldona, how is it you and my dear Shani know each other? We met in Oxenfurt. Both studied medicine at the academy. Wondrous times. Over quickly in my case, alas. My family couldn't afford to keep me there. I was forced to return home after 1 year. It's never too late to pursue an education, my dear. Your husband is certain to help you complete your studies, provide the necessary coin. I don't know. We've not talked about it. Come, Jonas, surely you've not taken Aldona as a mere diversion for the alcove. You will help her, will you not? That is between me and her. You needn't butt in. But I'm not. I merely ask. See, I've come to love your wife like a sister. So I ask you as your brother-in-law, will you help her? I'm sure we'll discuss the matter. That's my lad. You're a right decent chap. I knew it from the start. Khổ thân thanh niên. Thôi. We've chewed the fat enough. Time's a-wasting. Are you expected elsewhere? Me? Ha! I simply cannot wait to sample your liquors and dance with the local matrons. Jonas and I invited more than a few lovely maidens. Perhaps one of them will catch your eye. Oh, that's for damn certain. And perhaps you will catch one of them. It'd be nice, certainly, but I shan't be terribly bothered if it's not the case. Come, let's drink. Kinh kìa, chồng. Anh có để ý cái chi tiết mà mẹ mình cái thằng linh hồn đấy mẹ đứng chỗ ngã ba đợi em này từ 1 giờ tối nữa đến mẹ sáng rồi. Vì đến 4 giờ mà em này mặc quần áo trang điểm ảo thật. Mẹ phải đến 4 tiếng rồi đấy. À không, 1 giờ đến 4 rưỡi sáng phải 5-6 tiếng đấy. Đéo đâu. Tham gia vào các hoạt động đám cưới đến nửa đêm. 4 rưỡi rồi, tất mẹ từ 4 rưỡi nửa đêm á. Gealt won't mind. He's wild about cards. Chơi bài à? Chơi bài luôn. Ồ, mình có một bài kinh mà. Anh ngồi xuống chơi bài chứ? Most certainly would. You needn't ask twice, midget. No need for insult. Sao mà xúc phạm anh ta chứ?
thích thì tôi nói thôi. Hay là xin lỗi. Xin lỗi. I'm sorry. I meant no offense. Were that true, you wouldn't have called him a midget. I've apologized. What else would you have me do? Bring him flowers? I'd have you play and stop talking. Let us play, gentlefolk. What's your wager? Everything. Audit. The whole lot. I'm all in. I never knew you to be such a gambler. You shall see many new sides of me this night, my dear. Many large sides. Ô, em lừa mình, ánh mắt. Normally we play that the losers got to wear the ass ears. I needn't care. I shan't lose. Tôi đéo thua ở đâu. Thua thế đéo nào được. Trừ khi bài nó mạnh quá. Trời ơi. 21 lá kìa. Chắc phèn. Đâu. Rồi. Được. Được nha bạn, không phải gì cả. Đánh luôn. Tất tay luôn. Thằng này nó bài phương Bắc à? Có cái bài đó nhìn kinh này. Nhân đôi sức mạnh đây. Nhân đôi sức mạnh nó mà không thành nữa. Nó mới ăn rồi. Mười. Kinh phết đấy chứ. Nó kinh đấy. Cho một con 1. Rồi ta được 12 làm bạn đây rồi. Đây à. Mẹ, có mỗi mày là có tấm bài đấy à? Tao không có nha. Thôi đi. Tấm bài sương mù ạ. Ô, nó có bài giống mình này. Không khác gì mình đâu. Lẫn thật. Nhưng mà mày tuổi gì có lá bài này. Cho em kít ra đánh nhau. Ai à? 39 mẹ rồi. Tầm xa đéo có con nào dùng luôn. Để xem nó còn bỏ cuộc không. Ai à? Ủa, nó 10 lá rồi. Sắp bỏ cuộc. Ai à? Kinh đấy. Ôi rồi. Ôi rồi. Nó có 9 lá, nó có 7 lá. Có phải khó nhặt này anh em ạ. Đánh kinh lắm. Mẹ. Ồ. Nó cố tình nhả à? À. Mẹ con này. Đấy, cái đéo gì đây? Cay nhỉ. Nó chuẩn
Biết đôi rồi đấy. Ui rồi, mẹ một cứt rồi. Phải nút lại thôi anh em ạ. Bài mẹ mình không chơi được mình sẽ lốt lại. Kéo ổn rồi. Ô, hết lá tự bỏ ván à. Đéo ổn rồi, thua rồi em ạ. Không cội chiến thắng rồi đâu. Ồ, cái đéo đấy. Thằng này nó có đáp bài như x đôi nó không dùng. Game cho mình thắng à? Cảm ơn nhá. Your tits up, mate. Slap those asses' ears on your ass's noggin. Oh, such a shame. I'd already pictured you in those ears. Quite the interesting picture, too. I know of other ways to look interesting. I could show you. I'll think about it. Time to drink! We are at a wedding. Aye, let's drink. My time's as short as you are, friends. To the Witcher and his betrothed. Hear that, Shani? My betrothed. Em Know nói what thêm that của means? tôi đấy. No. What? It means we should act as befits the betrothed. And what's that mean? I woo you, you resist, but it all ends as everyone knows it must. Nhưng ai cũng biết gì. Ah, the merriment. Good show indeed. Let's continue the ball. Đi uống rượu tiếp thôi. Quite the lark, this Gwent. Onward to the next diversion. That's certain. I saw him myself. So if he arrived, why is he not here now? The bloody dog chased him away. None other. Hideous mutt. Bà nào cãi nhau ở đây này. My man carries his pitchfork like you on his back. I see. Ra vào đây ăn cơm à? Ái già. Quá nhở? Nhảy à? Nên nhảy à? Nên nhảy mẹ đi nhỉ? Ô! Cháu nghe sự kiểu của tôi rồi. By the way you move, what charm, what grace. Thanks. Em kia đâu? Đây à? Đâu phải. Sao mà đi ở đây rồi? You must have a splendid time. That's what matters. Make the most of it. Ô. Mình đi vào kia này giận mình à? Ảo thế nhỉ? Cái đấy? Bắt nợ nè. Phải cả bắt nợ nè. Ôi chiều thằng này cho đi ăn uống rồi nhỉ? Rượu à? Your health, Sir Dwarves. May your beards grow long but never tangle round your ankles. To the young Ui dồi lovers, ôi. may their loins never cool. Thế đã uống một May cốc they này rồi. sire many a bairn and reap gobs of coin. Mẹ. Ăn à? Phải ăn à? Vào thì rất ngon thế. À không, ở trên mà. Trên. Thì ở trên đó. À đây. Look there, Shani. The ladder begs us to scamper to its top, where we can converse.
Then let us escape. But how so? Just like that? There aren't that many ways to escape. Ô. Ô. The capping starts at midnight. Until then, enjoy yourself. Ôi, Let's sit. Come now. Just like Ô, that? biết. I'm all ears. What would you have us talk about? I'm sorry, converse about. Well, when it comes right down to it, Yes. you see, the thing is, Come now, spit it out. Yes, just as I thought. Ui dồi ôi. Come, it's time we return. Màu trắng nha. Mẹ. But what's just as you thought? I find you intimidating. Thật là đáng sợ. Loudly lowing cows only ever give a little milk. I've only ever dealt with simple maids, whereas you're a surgeon. I believe I was right not to just take you and, well, I was right to take the more romantic approach. All right. Now come, we were to enjoy ourselves. Let's do just that. Romantically. Tough times. Cái gì đây? Cái đấy, nôn à? Yeah, right. Cái đéo đâu nhỉ? Đây nó có cái gì này? Nó chuyện con này à? Đéo. Tán gái anh em ạ. Hay là xúc vật gì đấy? Cái gì đây? Tán gái à? Don't make us beg. We're toasting the newlyweds. Uống rượu, uống rượu. Drink with us. I never say no to a lady, to your fair beauty, and to yours, Shani, naturally. Your elfin happiness. Fortune smile upon you, white wolf. Touch me wifey and I'll smack you sideways. Đây. When I grow up Em too. sẽ trở thành người được biến kim lớn lên. Of all these flowers, you, my dear, are the loveliest. Believe the young man's mistaken me for another. Not at all. I like my women as I like my peaches. Nhiều lông Fuzzy and well ripe. That's enough. Get going. Ở đéo chơi đâu, mắt đéo chịu được. Nothing good's ever come of Đi để that. bắt nợ ở đây. Tán gái à? Cái con mẹ. Đéo chơi. Đi đây, câu cá à? Ô. Ô, cái gì đấy? Seen what he pulled from the water? An old À, pot. cái này lặn xuống tìm Mayhaps đồ à? his lass wears pots for shoes, in case she can't find a privy. Giấy vệ sinh. You were supposed to fish out my slipper. Em tìm chắc chiếc I'm giày at a chứ. dance now with one foot Giờ em đi bed. một chân It's đây. a wedding. Cái nhảy cầu đéo I've gì got to đây? wear Để đám cưới còn phải mang giày. Oh, look, dearie. Anh đã I tìm did. rồi em yêu. Take there. Không thấy đâu Muck cả. must have sucked it Nó deep ngập trong in. bùn rồi. Well, poke your paws in Để there. thọc vào xuống mà Run tìm, for móc it. nó ra. Rubbish game. Thanh niên đéo lên giày cho người yêu à? À, cho vợ rồi. What's all this then? They're playing slip in for a slipper. Anh chưa nghe Never gì heard về of it? nó à? Never. Chưa. Us gentry folk have other diversions. What's the object? Maid tosses a shoe in the water. A Cô gái man's ném got chiếc to giày dive xuống in nước. and fish it Người out. đàn ông cô ta sẽ nặn xuống đi tìm. Đấy, chà. Nếu tìm thấy chiếc giày thì tôi được gì? And once I retrieve it, Well, your maid will Cô be gái anh pleased rất as là sướng. punch. Or it means you're a gallant Tỏ anh vừa beau. đẹp trai, and ga awful lăng, vừa handy. hữu dụng. is that all? No Thế đã, phần prize, thưởng. not even a Không có kiss. nụ hôn nào à? That depends on the Đó, missing tùy cô gái question. thôi. If she wants to give you a kiss, she will. But she ain't obliged. Tôi muốn tham gia trò này. Oh my. Ui dồi. Oh, there's more to Ba, ba. come. Ô. Prime game. Shani, Cởi your mẹ quần ra slipper. rồi, đít. I shall prove I dive to any depth for you. Đít. Chồng kìa.
Chết mẹ, vứt mẹ ránh rồi. Trông kìa, đi kìa cần mẹ. Đấy. Observe, Shani. Đéo chịu được. My eyes are glued. Seems to think it's sticking with you, don't it? Chokes a big choke. Đây. Đéo phải. Đúng không? Ui, phải nắm giày lắm. Mẹ. Đây. Lót xòe đây. Sao chưa hết nhỉ? Đúng không? Thế đúng không? Giày của em kia đúng không? Đây đúng không? Chết của mẹ. Ôi cơ. Nhặt 2 đôi giày ra đây. Không phải, giày không phải. Tôi cứ nhặt thôi. Một số ngày hết mẹ giày luôn ạ. Không, đây giày của em kia rồi, tôi nhìn giống lắm. Đây này. Ủa, chưa vớt ra sao ấy? Nếu vớt ra phải hết nhiệm vụ cơ. Đúng không nhỉ? Đi mò giày à? Sao này có cái giày nào không? Đúng rồi, nếu mà thì giày phải ấy chứ. Phải tự hết nhiệm vụ chứ. Lẫn thật. Mình có thể không tự tin bản thân mình cái nhỉ. Mình phải nhặt cái giày ở lên. Damn mucky that pond, sinking up to my armpits. I see no amount of silt could keep you from my shoe. Always better to do a bit more and even... That's... One found it in practice. For instance, I can now approach the owner of any of these slippers, and she will lift up her skirt and bend over. To don it, of course. Ah, so generous. And clever. Just figuring that out? I believe I've earned a kiss. Well, find the owners of those shoes. One might agree. Oh well. À đây rồi. Recognize this, Cinderella. Thằng lươn lẹo nha bạn. My shoe. Mình cứ tưởng mình đéo tìm được cơ. Now extend your supple leg and let me slide it in. Ướt mà. Không lau gì à? Thank you. Cảm ơn anh. Trò chơi tim My kind of tune. Let's do some dancing. Ta đi nhảy chút đi. In my experience, witches and dancing don't exactly mix. Today they mix like fire and oil, my love. We'll dance the barn down. Faster, faster till we expire. Mẹ rồi. Chết, em nhớ nhìn cảnh này mà phải chết. Mẹ. Không mà rồi có tí em ạ. Từ đâu đến giờ có cảnh nào. Đấy, quay, nắm tay tổ. And now a special treat for our special guest. The Witcher Gealt and his enchanting partner Shani. Musicians, something lovely for the loving couple. At last, music for a loving embrace. Come, Shani. It's time you discovered my romantic side. Giờ đến lúc tôi cho cái sự lãng mạn trong tôi. Ồ, gì đâu đấy? Trông cái mặt kìa, trông cái mặt cái thằng Gealt. Oh, you're rather good at this. Đặt cấp luôn đúng không? Trông cười trông buồn cười lắm. Kìa trông kìa, trông cái mặt nó cười. Trông buồn tưởi đâu chịu được. Đây là con mẹ. Ô, đây gì đấy?
They say dance is a mere foretaste of more intimate interaction. Who says this? I do, for one. I do wonder what you mean by intimate interaction. Oh, it's a fascinating process. One you as a scholar and medic might find especially interesting. I'd gladly explain it in detail, but it's horribly loud in here. Hãy đi đâm cỏ đi. See the ladder? Leads to a loft. Surely there we'd not be disturbed while nghiên cứu bản chất của việc tương tác thân mật. Méo mẹ rồi. Seems the music in the evening draw to a close. Know how a true dancer thanks his lovely partner. Cảm ơn cái gì? Nhanh thế. I'm not sure I do. Oh, mẹ. What are you doing? Have you lost your mind? Chí rồi à. I have my mind, my heart for you. Thằng này là sad boy đấy. You can say whatever you please, but you shall keep your hands to yourself. Understood? Đừng lợi dụng tôi chứ. Don't be upset, my peach. I couldn't resist. I'm not upset. Just next time, don't lunge at me like that. I'd had a long fast, so to speak. Hunger overwhelmed me. Cơn thèm khát tràn ngập next tôi. time I shall ask. Shani, may I kiss you? You're incorrigible. Biết. Could I talk to Gealt for a moment? What for? He'll have nothing of interest to say. The man's adrift. Please. Very well. See how I've reeled her in? Tôi lôi cuốn cô ấy chứ. Anh đừng có phá hỏng nó đấy. Gealt, I'm curious what it's like when that ghost's inside cảm giác hồn ma trong người anh thế nào? Do you feel anything? Không? Have any Điều khiển control? cơ thể không? I feel everything. Cảm Don't nhận have hết any tất control cả. over what I do or say though. Có thể điều Why khiển do you ask? Because I wonder what it would have been like to dance with you. Em nhảy với anh chỉ vì anh Just thôi. you. Vì em tò mò thì đã thành thế nào để em nhảy với anh. Ý con này là nhảy với mình đấy, không phải nhảy với kia đâu. Ô. Mẹ có ba cái lựa chọn. Một là anh đéo nhảy đâu, anh không thích nhảy. Hai là anh sẽ không cứ hôn em như thế. Ba là anh có lẽ anh thực hiện chính xác gì hắn đã làm. Cái điều kiện thứ một, cái điều kiện vớ va vớ vẩn. Nếu mà em nhảy với anh chỉ mình anh thôi, cái điều kiện thứ một là phũ mẹ luôn đi, thật. À không, cái này DNC mà đúng không nhỉ? Cốt truyện hết mẹ rồi mà. Cốt truyện hết rồi. Bà nhá. Thực vật. Không mà ấy hết DLC rồi mà. À hết cốt truyện chính rồi mà. Cái này DLC thôi, nó mạnh hơn cốt truyện. Bà nhá. Có lẽ anh sẽ làm như thế. Hai cho nó ấy nhá. Một là phụ quá, hai là bình thường. Well, I probably wouldn't have forced myself on you. Forced myself? It was an innocent kiss, not more. I don't know if I should thank you or if that should make me angry. But don't get me wrong. I've thought about doing just that a few times. But what? But I'm not going to talk about it with him here. We can discuss it once he's gone. I'll hold you to that. Whoa, hold there, mate. Anh đã bảo là anh không lúc ở hầm mộ đột nhiên sau khi nó bốc trong đánh kem cả đêm sao mà chấm mút à. Anh có thích tận hưởng nó của tôi à. Đi. And aim to delight in it without me present. Shut up. What's going on now? Nothing. Never mind.
Happen to see the man who announced your song? Yes, he acted as though he knew me, but we've never met. I was surprised. Who is he? Gaunter Dim, Master Mirror. Wonder what he's doing here. Then perhaps you should just ask him. Yeah, he didn't show up without a reason. Need to talk to him. Consider that he might have simply been nearby and dropped in on a whim. Promise you this much. He never does anything simply. And certainly not on a whim. I was to make merry, carouse. Yet here I've stood the last 5 minutes, listening to you talk. I'm going back in. Better. Come, Shani. The night beckons us not to jabber it away. The night is young. Come, let's do something wild. Stop plumbing. There's somebody coming. Đây, nó đây. That gingerbread's naught but flour, honey, eggs and spices. I beg to differ, madame. You omit the most important ingredient in gingerbread. Time. What sort of balderdash is he feeding them? Quiet. If you listen, you'll learn. Time? What do you mean, time? An ingredient? Time gives the proper consistency. Time provides that ideal crunch on the outside, the delicious moistness within. So how much of this time does it take? That you will not find in any recipe. You must surrender to your senses. Let them lead you so close to time, you touch it. Let you sniff it, stroke it even. Nó đang nói ẩn dụ cho mình nói. Time is the key. Cái hack à? Greetings, Shani. I must introduce myself. Gaunter Dim. Gaunter Odin. My, what a lovely dress. The color suits you exquisitely. Okay. Thanks. I've heard a lot about you, but no one mentioned cooking. Seem to know quite a bit about gingerbread. Quite simply, I know a lot about everything. Is that so? What do you know about me? That you were ever the worst brother. That you envied all Gealt from your earliest days and always wished to be just like him. Rubbish. I never envied my brother. Of course you did. He was a shining role model. Olgierd ran faster, shot through a lifted greater weights. Olgierd learned to read first, although you tried your damnedest to beat him. As you grew up, he had his pick of girls, whereas you made do with the leftovers. I apologize, Shani. I'm rather sorry you have to hear this. Stop fooling yourself. Shani isn't here for you. She's here for Gealt. Even after death, you still play the pale imitation. Oh, by the way, Olgierd's a much better dancer. You lying dog. That's my brother. I loved him. The question is, were you as dear to him as he seems to have been to you? He made a hero of me in death. In my last battle, in truth, I was far from valiant. 5 came at me. I'll not deny it. I fled. I hid in a cellar, yet they found me. Cornered me like a rat. But Olgierd told everyone I flew at all 5. Took them on all at once. Alone. I'm rather curious how you know all this. Olgierd visits my grave. Often. Pours a drink for me. Gets soused himself. And talks of the old times. He cannot see me, but I hear his every word. Well, perhaps one day he'll say something very surprising. What are you getting at? I shan't disturb you any longer. Have a splendid time, for time is short. Shani, I'm sorry. It's all right. That was... Ta đây tận hưởng nhưng mà
We're here to enjoy ourselves, right? Let's go. The night's still young. Ồ, thế à? All lies, not a word of truth. Don't let it bother you. Gealt was not just my brother. More importantly, he was my best mate. Bắt đầu nòng tin đúng lay đấy. And now run along. Bắt nợ nào. Đây, con gì đây đây? Thôi bắt nợ. No, please, no. Gì bắt nợ này? What sport is this? Blustering about after pigs, are you? Lads are racing to be crowned king of the swineherds and win the prize that comes with it for their witch. Lady. Tôi là cô gái của họ. And the rules? One must be a swineherd's son to enter, I suppose. Nay, any man can try his luck. All you need is to herd the piggies dabbed in yellow into the pen. À, đi lùa heo thôi. Sounds like damned foolish nonsense. But why not give it a try? We'd be honoured. Get that cripple out of there. Couldn't chase his own wench into a bed, let alone a pig into a pen. Let the Witcher give it a run. Hắn còn không lùa cô gái mà lên giường được. Náo mẹ rồi. Mua dùng phép. Shame there's no painter here. It's a moment worth immortalizing for posterity. Watch my movement, Shani. I'm spry as a cat and sly as a fox. I'll show these imbeciles how one chases a porker. Mẹ, này mà. Chuồng em à? Em đá vào chuồng. Come on, piggy. Got a nice and cozy pen for you. Đây lũ con này vào chuồng mà. Chuồng các bạn à. Xuống đây các bạn à. Mẹ nó đéo vào chuồng vậy. Ô, sao đéo vào chuồng. Chuồng các bạn à. Chuồng các bạn kia. Đỡ đẩy ra các bạn. Thật. Khó thế nhỉ. Bạn quay đầu đi rồi. Khó lợn này. Sao mà đâu. Không mạnh. Vào đây, đây rồi. Ôi kìa. Mẹ đẩy ra xa luôn. Phải đi điểm. Đấy nè. Ôi kìa. Đẩy tí nó lại đi lên ạ. Ôi kìa. Ngồi 15 phút ở đây đẩy nợ mất. Ở đây, mình không phải đẩy người ở đâu, mình cứ đi theo cái hướng ấy của nó là được. Chạy chuồng là được. Đấm nó cái được nhỉ? Đi vào chuồng với mày. Mày cú vậy?
that, Shani? One pig pen. À, con mẹ. Ở đây bạn à, nó đi theo mình anh em ạ, mình chúng sẽ đi theo mình, tức là mình đẩy nó vào. Ở đây cơ mà mày. Vào rồi. Feel foolish peasants learned a lesson from your better. Are the pigs penned? Tất nhiên là có rồi. Indeed they are. Whoa, Master Witcher. Khóe gì đấy thầy. What were the trickery back there, the fancy finger twisting? I know. Seen that before. Witcher told a lad to go hang himself, drew some flowers in the air with his hand, and the man lost his mind. Meaning you cheated and shan't be crowned king of the swineherds. Shani, what is it Gealt says in these situations? Damn it. Yes, that's it. Damn it. Now for what I say. Go shove rakes up your asses, you peasant curs. Do I look anything like a swineherd? Come, Shani. I've had enough of these hay seeds. Forgive me, Shani. I've let you down. Are you worried about that pig? Oh, you needn't be. We're here as a couple. I wanted to win you that thing. Oh, really? It's unimportant. Nothing at all. Tell me, Shani, what's the key with you? What do you mean? I'm on the prowl, that's clear. I woo and woo, yet you do not succumb. So I can't help but wonder, what am I doing wrong? Perhaps you're just not my type. Considered that? Rubbish. I'm every lass's type. Is that so? Prove it. With pleasure. Show me a lass, and I'll have her eating out of my hand in the blink of an eye. That one, with the garland. Splendid choice. Now observe as Vladimir von Everec does his thing. Now, who have we here? Do I know you? That's the crux of it. We've not met. I've had to endure half a lifetime without you. An entire lifetime, more like. A moment, my dear. Do not sabotage me, Shani. That would not be fair. Fine, fine. I'll stay out of your way. Em ngã từ trên thiên đường xuống có đau không? Đẫn. Okay. Did it hurt terribly, my sweet? What? When you fell from the heavens? Why, sir? Shh, my dear. No more words. I shall make a true lady of you. Arm in arm, we'll grace the finest salons. Salons? Really? Actual salons? In Novigrad? Then how? In Novigrad, Oxenfurt, why, in Kovir as well. Wherever you wish. Let's make haste to the barn. There, everything will be made clear. Còn mẹ. Lesky, step away from the man. Who the devils are you? We're the Mrs. Brothers. Thằng anh trai. We swore to our down his dying day we'd keep those of your ilk far from her. Là sẽ giúp chúng ta tránh xa lại người như ngươi. Các ngươi chẳng làm gì đâu đồ nhà quê. Đi. Mẹ, anh em dịch của mấy con này ác đặc cấp thật đấy. Vãi cả đồ nhà quê ạ. Nẫn. Rồi. Easy, lads. No harm done. An innocent conversation with an innocent miss. The kind weddings are for. We all heard your innocent talk. Wanted to draw her to the bar. What are you going to do then? Talk some more? Naturally. We would speak, but first we would dance. Now tell me, what sort of fool wouldn't want to dance with a beauty like her? Find another beauty, or I'll dance with you myself, just after I grab me a fence post. Geralt, you saw it. I tried to resolve this peacefully, but they wish to fight. Suits me just fine.
Sounds like wonderful fun. Fence boards right over there for the taking. Fear eat your stones. That's the last ploughing straw. No one accuses Vladimir von Everett of cowardice. Calm down, boys. Don't want to fight you. Too damn bad, because we're going to tan your mutant freak hide. That does it! Show us what you got. Hot damn, boy. You needn't ask me twice. Ngáo mẹ rồi. Ồ. Ái chà. Fence boards, the perfect weapon for sweaty-ass swineherds. Perfect fit for your job, you ploughing Never in my life have I reveled so fiercely. Step out. Who else wants a shave? Damned cretin creamed me. Embarrassing to take a licking from a boor. And with a maiden watching. Had enough peasant spawn. Thought yourself a match for a von Everett. Away with you. Begone. I'm tired of looking at your slack jawed yaps. Tí thì nói nhầm. Where to, my love? I was to turn you into a lady. Gealt, you must explain I was not at fault. They lunged at me. Well, go on, chase her. In your dreams. There it is. You fucked up. She's gone. Is that how you woo the ladies? You always that charming in life? It worked. More often than not. Listen, tongue and fists on a leash from now on. Have your fun, but don't beat the wedding guests. With my hands. Fine. I shall try. Uh-oh. Shani approaches. Unlikely to be happy, eh? You made this mess. You do the explaining. Oh, all right. Okay. Your methods quite unusual. To woo a woman by beating up her brothers. Creative. Wonder what else you have up your sleeve. Tất cả đều trong kế hoạch. Nó mẹ rồi. Lâu rồi không thực hành. Đúng rồi, mỗi thời con gái nó khác nhau đúng không? Anh chết mấy chục năm rồi. Mỗi thời rồi. Nhận luôn nha. A hazard of the trade, my love. I'm clearly a bit out of practice. But point out the next young miss, and I will gladly prove You've proven everything amply. Let's just have fun, all right? After all, you haven't much time left. Fine. I suppose you're right. Come then. Dẫn. Ồ, cái gì đấy? So good to shake the kinks from one's bones. We must find more fun. Ôi, mất phải nói chuyện với mấy bà này à? Found yourself a perch from which to survey passing beaux. What do you mean? My backaches from pounding the churn, so I'm having a... And they said fire burns hotter in an old stove. If I was your age, you'd be singing a different tune. Have you squealing like a kitty cat? Mẹ. Chính là chiêu bà già. Không hiểu. Bà đang đứng ở bà ngồi đây để tia chai à? Dạ, luôn đang cãi nhau ở đây này. Do you need help? Cần giúp gì không? Shani, darling. Oh, you shan't believe what's happened. I'm marrying off my only daughter. Wanted a proper wedding for her, wild revelry. So I hired a true fire eater. You know, woo scope, sizzle sizzle. Ooh, I've not seen that sort of trickery. Horribly dear. Diversions of that sort. He journeyed here from Novigrad. That'll not squeeze coppers on my daughter, oh no. The groom's family have us for paupers. We'll show them how wrong they are. Seems we won't, in fact, for our fire swallowers has gone as last Yule's pudding. Groom's hound chased him off. That blasted demon. Ugh, they sure named it right.
Calm yourself, Dumpling. Bánh bao Master của anh. Witcher's here now. Witcher đang ở đây, có Perhaps lẽ he giúp can ta aid đấy. us. Tôi tìm You anh ta. needn't worry. The Witcher, that is, I, will find this swallower of heated things. Phải cả tay nuốt trực đồ. Mighty generous offer, but no one knows where to... Matters not. Witchers, that is, we have our ways. The Flame Gulper, what did he look like? He wore a jester's cap. Typical sort. Ought to be enough to Phát đã identify. biết ngay. I shall. We thank you. Cảm ơn anh. Ok. Đi thôi. Lại đi lấy ne rồi. Mấy thằng cứ đứng ở cái bên Awfully đồn kìa. nice of you to offer your help, but are you sure you're up to Này it? không? You're not actually a witcher. I wish to find this magician. Give it a go, all right? But you cannot help me. I must do it alone. I expect it will be great fun. Fine. Don't have to do this, but if I were you, I'd find the dog's tracks, follow its trail. Just a thought. Là tôi giấu con chó đi theo. Excellent advice. I'll take it. Shani, Vladimir and I need to find the fire eater. If we're not back by midnight, then... Relax. We'll be back in no time. Em tin anh mà. I believe in you. Tally ho, adventure awaits. Oh. Chó của tôi anh em ạ. Chúng ta chơi đến đây thôi. They'll be fine, demon. Quarrel with the in-laws. Tán gái đến đây là kết thúc. The fire eater will prove us a decent family. A family that throws a proper wedding. Can afford it. Còn bị mất rồi. Không gì cả. Thôi nghỉ thôi anh em ạ. Chúng ta bắt đầu ca tiếp theo bài. Ok. Chúng ta bắt đầu ca tiếp theo bài. Ok.